Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày tận thế đã đến. Báo tuyết. Khi tôi ở trong một biệt thự tự xây ở nông thôn, lẩu thịt cừu, vợ cũ và người tình lại lạnh đến mức ôm nhau, ăn bánh bao khô độc. Tự an ủi chúng ta có tiền. Có tiền thì có thể mua được mọi thứ. Tôi nhớ lại cảnh Tiền bị cô ta chém chết. Có tiền thì mua được mạng của mình trước đã. Tôi sống lại rồi. Tình cờ gặp được Phu Sơn kêu muốn ly hôn với tôi. Xua đuổi sự căm ghét dữ dội. Một lời hứa. Cũng không ngờ tôi đột nhiên buông miệng từ bỏ. Không thể tin được. Thật sự đồng ý ly hôn với tôi rồi. Đừng có làm trò gì nữa. Còn 10 ngày nữa là đến thảm họa thiên nhiên. Thời gian không còn nhiều. Ngay bây giờ chúng tôi đang trên đường đến cục dân sự. Nhìn người bên cạnh đầy vẻ đắc ý. Sự vui vẻ không thể che giấu giữa lông mày và mắt. Tôi cố gắng chống lại sự thôi thúc muốn rớt cô ta. Khi đói và lạnh, hắn cầm lấy rìu và chạy về phía tôi. Những kẻ phá hoại dường như vẫn còn sót lại. Đời này tôi muốn cho hắn nợ máu đền máu. Khi phân chia tài sản, tôi chỉ cần tất cả tiền tiết kiệm trong nhà, tổng cộng 200.000 và một chiếc xe hơi. Phu Sơn đồng ý. Vẫn đòi công lao cho tôi xem tôi đối xử tốt với bạn thấy không? Tôi đã ra khỏi nhà rồi. Tôi cười. Nhưng lại giả vờ không biết ngôi nhà không phải để lại cho bạn phải không? Cứ tưởng tôi không biết. Cô ấy đã trúng xổ số 100 triệu đô, muốn ép tôi đi trước khi trúng thưởng. Kiếp trước tôi không biết. Vẫn còn mơ tưởng cứu vãn tình cảm. Cho đến khi cô ấy về nhà với người tình của mình, tôi mới biết. Tôi cứ tưởng cô ấy là người vợ tốt, hứa hẹn với người đàn ông khác. Thiên tai đến, bão tuyết tiếp tục hoành hành. Ba chúng tôi ở cùng một phòng. Vật tư có hạn, hai người họ không chỉ lấy bánh mì duy nhất của tôi và bắt tôi phải ra ngoài trong thời tiết cực lạnh để lấy hàng, nhưng tôi không chịu chấp. Tranh cãi. Vợ cũ nắm lấy tay, chiếc rìu đâm mạnh vào tôi. Cũng là lúc còn sót lại. Và nhìn thấy hai con quỷ đó với đôi mắt sáng lên. Nhanh lên, đây là thịt tươi. Tôi cũng không cần nhà. Các tòa nhà trong thành phố đang ở ngày tận thế, không chỉ vô dụng, sẽ bị hàng xóm tấn công. Đời này, hãy để nó là quan tài của Phu Sơn. Đã nộp đơn xin ly hôn. Tôi sẽ lái xe về nhà và đóng gói. Đóng gói một nửa. Phu Sơn cũng về rồi, xem hắn không giấu được ý. Tôi đoán chắc là đã nhận được 100 triệu tiền thưởng rồi. Nhưng tôi không để ý. Tiếp tục sắp xếp quần áo của tôi, đặc biệt là quần áo mùa đông dày cotton. Tạm biệt quý khôn. Mang theo đống rác rưởi của bạn. Về quê đi. Tôi đi chơi đây. Phu Sơn vừa đi, tôi không ngừng lật hộp lật tủ. Quần áo mùa đông của hắn đều mang đi hết. Giống như kiếp trước, hắn là cùng người tình đi ta má bờ biển. Khi trở về, thời tiết cực kỳ lạnh bắt đầu. Quần áo nhẹ và mỏng. Lạnh không chịu nổi. Vì vậy, tức giận vì sợ nhiễm lạnh. Xích nữa thì đến muộn. Thật là rác rưởi. Lái xe cũng không biết. Khi đi ngang qua nhà bếp, tôi cũng vô tình nhìn thấy một cái rìu. Cái này dùng để cắt xương gậy lớn. Không ngờ kiếp trước lại thành vũ khí rớt người. Nhìn chằm chằm một lúc, sau đó tiện tay lấy nó ra, đặt trên bàn. Cuối cùng tôi nhìn quanh. Cái này có vẻ không thay đổi nhiều. Một ngôi nhà trống rỗng, cho vài địa điểm bí mật quan trọng. Cài đặt camera thời gian thực. Xử lý xong, tôi lái xe với đồ đạc. Cả đêm về quê ở ngoại ông thành phố. Gặp bố mẹ, nước mắt tôi lập tức không thể không chảy xuống. Kiếp trước mất điện mất mạng, tôi cũng không thể liên lạc lần cuối với họ. Cũng không biết họ có sống sót qua trận thiên tai đó không. Thấy tôi khóc, họ hoảng loạn, vội vàng hỏi chuyện gì đang xảy ra. Tôi do dự hết lần này đến lần khác. Hay là nói với họ mọi thứ, bao gồm cả thiên tai tái sinh. Tức giận đến nỗi nước mắt mẹ tôi không chảy. Bố tôi nhặt thuốc lá mắng. Giờ không phải lúc nói chuyện này. Chúng ta phải nhanh chóng cải tạo nhà cửa, tích trữ thực phẩm. Bố tôi bóp điếu thuốc. Chỉ cần đến thôi. Nói làm gì thì làm. Để cải thiện sự ổn định của ngôi nhà, tôi gọi đội kỹ thuật đến để củng cố toàn bộ tòa nhà. Cũng làm 2 lớp giữ ấm. Cửa sổ cũng đều đổi thành 3 lớp kính cường lực nhất. Được lắp đặt trên mái nhà, tấm năng lượng mặt trời khổng lồ, che kín toàn bộ mái nhà. Đến lúc đó mất điện rồi, có thể tự tạo ra điện. Ngoài ra còn có nguồn nhiệt. Bây giờ nông thôn đều dựa vào gassy để sưởi ấm. Nhưng đến lúc đó, bộ tản nhiệt trở nên lạnh, vẫn sẽ bị đóng băng. Tôi đào từ nhà kho ra lò đốt đã thay thế từ lâu rồi. Lò này tạo ra nhiệt bằng cách đốt than. Mùa đông khi còn nhỏ là như vậy.
Nhưng cái bếp này đã lâu không hoạt động, đã bị rỉ sét, bụi đầy. Bố tôi thấy tôi đang gặp rắc rối. Sau khi hỏi rõ chuyện gì đang xảy ra, bây giờ không mua được than nữa. Lò này dù có dùng được cũng không dùng được. Bố sẽ đi mua cho con một cái tốt. Thời gian rửa mặt, bố tôi quay lại với một chiếc xe tải nhỏ, lò sưởi hạt hoàn toàn mới trên sân khấu phía trên, và hàng trăm túi nhiên liệu dạng viên. Lò sưởi viên có thể đun sôi nước để nấu ăn. Nhiên liệu bền, an toàn môi trường. Tôi ở 2 phòng ngủ trên tầng 2, còn có phòng khách đều đặt một cái. 2 cái còn lại đặt ở tầng 3. Tôi để thêm nhiên liệu ở tầng 1. Đến lúc đó máu dày hơn 10 mét. Tầng 1 hoàn toàn không thể ở được. Vì vậy, tôi sử dụng nó như một nhà kho, được công nhận sau khi lắp đặt ống xả khói. Đêm đã rất khuya rồi. 3 người nhà chúng tôi vội vàng ăn cơm xong, cứ nằm trên giường nghỉ ngơi, chuẩn bị cho cuộc chiến ngày mai. Ngày hôm sau đầy màu sắc 3 chiều. Bố tôi đi chợ gần đó, mua thịt lợn, cừu, bò, gà và vịt hiện đang. Tôi lái xe đến siêu thị lớn để mua hàng tiêu dùng, hàng hóa và đồ ăn chay. Mẹ tôi ở nhà, chọn trái cây và rau của trong vườn rau. Vào tháng 9, thu hoạch trái cây, cũng có thu hoạch không nhỏ. Đến siêu thị, đầu tiên tôi đã mua hơn 10 chăn lông vũ nhẹ nhàng và ấm áp, chăn điện. Ngoài ra còn có áo lông vũ dài với số lượng nhung cao nhất, và những bộ quần áo ấm mỏng và đắt nhất. Sau đó là khăn giấy, nước khử trùng và hóa chất hàng ngày. Tôi chuyển từng cái một vào giỏ hàng. Những thứ này có thời hạn sử dụng dài, tích trữ nhiều hơn cũng sẽ không lãng phí. Ăn chay tôi cũng lấy rất nhiều, nếu như thật sự đến lúc không thể nổ súng. Những thứ này vẫn có thể no. Ra khỏi siêu thị, qua một cửa hàng bảo hiểm lao động, lại vào mua áo khoác quân đội, giày chống thấm nước, găng tay chống thấm nước và khẩu trang cotton. Theo dự đoán của tôi, nếu vượt qua được thiên tai, thời tiết sẽ lạnh hơn một thời gian. Đến lúc đó, và cần phải nhân tạo để tạo ra một lượng lớn tuyết, thoát nước. Những thứ này đều sẽ dùng đến. Tôi lái một chiếc SUV, công suất không lớn, qua lại 3 lần mới mang đồ về nhà. Bố tôi mua rất nhiều thịt. Ngoài lợn, cừu, bò, gà, vịt, ngoài ra còn có các loại cá xương và qua tôm sống. Đó là lúc béo. Ông ấy cũng mua 5 hộp về. Ngoài ra còn thuê 5 tủ đông thương mại để bảo quản thịt. Mặc dù trời rất lạnh khi có bão tuyết, tầng 1 không có lò sưởi là một kho băng tự nhiên. Nhưng những ngày này thịt vẫn cần tủ đông để bảo quản. Đi mua sắm xong rồi, tiếp theo chúng tôi bắt đầu giúp mẹ hái trái cây. Bố tôi thì tận dụng thời gian này lại đi bán xỉ một đống gia vị và cả dầu nữa. Cũng đóng gói đầy một chiếc xe kéo về. Tôi mở điện thoại ra xem thế giới bên ngoài mỏ vàng. Vòng tròn bạn bè liền xuất hiện khuôn mặt to lớn của vợ cũ và khuôn mặt thân mật với cô ấy. Người tình dán mặt vào cô ấy, còn lại mấy cái không khó nhìn ra. Họ chơi ở Tama rất vui vẻ. Khách sạn hàng nghìn sao một đêm, ăn bữa tối hải sản. Tôi chân thành đặt cho cô ấy một cái like. Chơi đi, vui lắm, hãy tận hưởng những giây phút hạnh phúc cuối cùng của cuộc đời. Tôi đã tắm thoải mái. Nếu không tôi nhận ra một vấn đề, làm cho tóc tôi dựng đứng. Không có nước. Bao tuyết không chỉ là điện, ngoài ra còn có ống nước bị đóng băng. Bể nước bị nứt đông lạnh, chỉ có thể dựa vào tuyết trên đường biến thành nước để làm dịu cơn khát. Nhiệt độ tan chảy chậm không nói. Tuyết còn rất bẩn. Nước hóa ra thường được trộn với các hạt cát bụi. Kiếp trước, vợ cũ và người tình uống nước khoáng. Tôi chỉ có thể uống nước tuyết. Uống xong đau bụng không chịu nổi, tiêu chảy không ngừng, không uống được. Lúc này, khoảng cách thiên tai kiếp trước đến chỉ còn chưa đầy 5 ngày. Tôi vội vàng kiểm tra tóc, đi tìm bố tôi để tìm giải pháp. Mẹ tôi cầm một cái khăn tắm đuổi theo sau lưng tôi lau cho tôi. Có gì gấp, có gì gấp. Tóc không sấy khô kịp thời sẽ đau đầu. Bố tôi nghe xong yêu cầu của tôi, cười to không thể đoán trước. Hóa ra bố tôi đã nghĩ đến vấn đề này từ lâu rồi. Liên hệ với một người chú ở nhà máy khô, tùy chỉnh 3 bể nước bằng thép không rỉ, không chỉ giữ ấm, vẫn là vật liệu 304. Chờ đến xem, diện tích chiếm hơn nửa sân. Lượng nước này, ít nhất có thể một nhà 3 người chúng ta dùng hơn nửa năm rồi. Tiết kiệm thêm 1 năm nữa cũng không thành vấn đề. Tôi đã mua một máy lọc nước lớn. Nếu nước bị ô nhiễm, cũng không đến mức bất lực. Giải quyết xong chuyện lớn này, tôi lại ngẫm nghĩ lại tất cả những chuyện xảy ra ở kiếp trước. Nghĩ xem còn cần phải làm gì nữa. Bố mẹ tôi đột nhiên nghĩ ra một chuyện. Ngô trên cánh đồng vẫn chưa được thu hoạch. Mặc dù độ ẩm của ngô đó vẫn chưa khô, chưa đến lúc thu hoạch, nhưng bão tuyết đang đến. Thật đáng tiếc khi làm hỏng. Họ lại bận liên lạc máy thu hoạch ngô sớm. Cuối cùng cũng thu hút được sự chú ý của dân làng. Họ đều đứng trên mặt đất chỉ trỏ. Tôi thấy các bạn là cây ăn của.
Phải mất ít nhất 10 ngày nữa mới thu hoạch được ngô. Bạn nhận trước sẽ bị mốc. Người bán ngô thấy độ ẩm quá cao, cũng sẽ không muốn các bạn đâu. Bố mẹ tôi cười nói không sao. Tôi vui lòng nhắc nhở các chú. Thời tiết năm nay không bình thường lắm. Vẫn là nhận sớm hơn, yên tâm. Bạn biết gì? Bạn đã xuống bao nhiêu lần? Bố mẹ tôi không để ý. Tôi có chút lo lắng. Gần đến thảm họa thiên nhiên, thời tiết không thay đổi chút nào. Nếu tôi có thể được tái sinh, vậy thiên tai có thể không tái diễn nữa không? Nếu nó không xảy ra như kiếp trước. Vậy vụ thu hoạch mùa này thật sự là mất mát rất nhiều. Tôi nói với họ những lo lắng của tôi. Bố mẹ tôi không đồng ý. Tự nhiên là tốt nhất. Một miếng ruộng ngô mua một cái yên tâm cũng đáng giá. Ngày hôm sau thời tiết thay đổi. Sau cơn mưa mùa thu đầu tiên, chắc là thời tiết mùa thu mát mẻ. Đột nhiên nóng lên, nhiệt độ lên đến 40 độ. Khắp đất nước đang khóc lóc. La hét mùa thu này quá giỏi. Trái tim tôi càng ngày càng nặng. Quả nhiên đến rồi, kiếp trước cũng rất nóng 2 ngày rồi. Chiều ngày thứ 3, bỗng nhiên có gió lớn, nhiệt độ giảm mạnh, và sau đó là bão tuyết. Tôi để lại tin nhắn dưới các bài viết liên quan, nói thời tiết này không bình thường. Chúng tôi khuyên bạn nên tích trữ một số vật tư trong trường hợp xảy ra tai nạn. Kết quả thu hút sự chế giễu. Bạn đến đây để bán vật liệu. Có một cái xem ngày tận thế bán hàng xem cái gì. Nhà ai mà thời tiết nóng như vậy nuốt chửng tôi. Tôi có chút bất lực. Hy vọng câu trả lời ngắn ngủi của tôi ít nhiều có thể thu hút sự chú ý của mọi người. Nếu có người nghe lời khuyên, thế thì tốt nhất. Bỏ điện thoại sang một bên, tôi lại lao vào bận rộn. Thời gian gấp. Bố tôi đang lắp đặt các lối đi giữa các tầng. Đến lúc đó có thể thu hẹp không gian, tăng cường hiệu quả sưởi ấm. Mẹ tôi vẫn quanh quẩn trên bếp. Bánh bao hấp. Bánh tráng còn gói rất nhiều bánh bao nước. Đến lúc đó có thể trực tiếp xuống nồi ăn. Thời gian cứ như vậy tăng tốc qua đi. Đột nhiên phần mềm giám sát trong điện thoại nhắc nhở tôi. Ngôi nhà trước đó có người đến. Tôi thấy là cô ta và người tình đã về sớm. Sớm hơn một ngày so với kiếp trước. Không biết tại sao họ lại thay đổi hành trình. Nhưng tôi đã quan sát qua màn hình. Họ không có gì bất thường. Sau khi hai người phun ra cái thời tiết nóng bức chất tiệt này, rồi họ ngủ, nhưng điều họ không ngờ là thức dậy. Điều chào đón họ là sự thay đổi lớn của thế giới. Chiều ngày mùng 5 tháng 9, bão tuyết đến bất định. Tôi nhìn tuyết rơi ngoài cửa sổ. May mắn vì mọi thứ đã được sắp xếp. Tất cả 200.000 tiền tiết kiệm trong tay đều hết. Thêm vào đó, bố mẹ tôi đã trả hàng chục ngàn vật liệu mua đủ để xây dựng trong một thời gian. Có người trên mạng đang mắng cái thời tiết chớp tiệt này. Có người hỏi có chỗ nào có khiếu nại không. Cũng có người nhận ra không đúng, bắt đầu ủng hộ tích trữ vật tư. Đặc biệt là vào buổi tối. Tuyết vẫn chưa ngừng. Càng xuống càng dày. Ra khỏi phòng ngủ, muốn xem cô ấy ăn gì cho bữa tối, nhưng phòng khách trống không. Tôi chạy xuống tầng 1 mới tìm thấy mẹ tôi. Nó không thể ngừng nhìn ra ngoài cửa. Bố con, ông ấy vẫn chưa về. Trưa nay ăn cơm xong. Hắn nhìn thấy gió. Chỉ cần nói về nhà ông của bạn để lấy một cái gì đó. Ha ha mẹ. Đừng vội, con sẽ lái xe đi tìm bố. Tầm nhìn cực kỳ thấp trong những ngày bão tuyết. Đồng thời, tuyết trên mặt đất cũng rất khó đi lại. Ngay lúc này, may mắn thay, tôi muốn thêm dây xích chống trượt vào lốp xe sớm. Nếu không, tôi không thể về cho đến nửa đêm. Phải không? Nó làm tôi và con trai sợ chết khiếp. Bố tôi cũng không hiểu. Chuyển lên xe, chuyển đồ xuống. Đầu tiên là một số công cụ lớn, lưỡi liềm, cái búa và một cái cưa máy. Những công cụ này không chỉ có thể xúc tuyết, thời khắc quan trọng còn có thể tự vệ. Trong ngày tận thế, con người thường nguy hiểm hơn môi trường tự nhiên. Sau đó là mấy túi hồng. Của hồng giòn yêu thích của mẹ con. Là cây trước cửa nhà chúng ta. Gần như quen rồi, tôi sẽ gọi lại. Không biết là do gió quá lớn hay sao nữa. Trước mắt tôi bị mờ tầm nhìn trong một tầng. Lúc này trên xe chạy xuống một con chó. Bố nói thấy nó đáng thương nên đã mang về. Nhìn xem lớn lên như vậy, sau này mày sẽ gọi là Đao ca ha ha. Ban đêm gió thổi qua khe cửa. Hú, không bị ồn ào đến không ngủ được. Lúc này tôi thấy phòng khách sáng đèn. Đó là bố với tấm nhựa dày. Chuẩn bị đóng đinh cửa sổ. Làm như vậy vừa chống gió vừa giữ ấm. Bố ơi, cái này bố đóng đinh có thoáng khí không? Đừng đến lúc đó chúng ta chán phát bệnh rồi. Hình như quên nói với con rồi, khi nhà được gia cố, nhân tiện tôi còn làm hệ thống không khí trong lành. Dù sao thì cửa sổ gió, không khí cũng hoàn toàn trong lành. Một lần nữa, vì sự tiên tri của bố tôi. Bùm!
Vì không có gì cần tôi giúp, tôi quay về phòng. Tôi cầm điện thoại lên chuẩn bị lên mạng. Ngay lúc này, Tiền đặt cọc thấy người là Phu Sơn. Nhà có chân giày. Tôi sắp chốt cóng rồi. Chân giày, tôi đã mua nó. Hai ta ly hôn rồi, chắc là bị tôi mang đi rồi. Ngay cả giường chăn cũng phải tính toán. Bạn chỉ là một thằng nông dân nghèo hèn. Tôi lười nghe cậu ta nói chuyện, trực tiếp cúp điện thoại. Sau đó mở camera giám sát. Hắn dám cúp điện thoại của tôi, tức quá. Và máy điều hòa này có bị hỏng không? Không nóng chút nào. Được rồi, em bé. Tuyết có thể sẽ ngừng vào ngày mai. Chúng ta ôm ngủ không lạnh đâu. Bạn cứ ôm thật chặt đi. Bây giờ vật tư cũng tích trữ rất nhiều, căn nhà cũng được cải tạo khá nhiều rồi. Nhưng tôi luôn cảm thấy vẫn chưa đủ. Bởi vì kiếp trước tôi không sống lâu. Thảm họa này sẽ kéo dài bao lâu, tôi cũng không rõ. Tất cả những gì tôi có thể làm bây giờ là cố gắng sống đủ lâu. Theo ký ức kiếp trước, ngày mai chắc là sẽ có vài ngày tuyết rơi, rồi thảm họa thực sự sẽ đến. 2 ngày này phải tìm cách tiếp tục tích trữ một số thứ. Đóng đinh một nồi cải tạo, mục tiêu hoàn thành. Mục tiêu thu thập vật tư hoàn thành. Hệ thống mở. Chúc mừng máy chủ đã mở hệ thống kho ngay tận thế. Tôi cũng có hệ thống rồi. Hệ thống đúng là chuẩn cho người tái sinh. Nghe tên hệ thống này hẳn là sẽ cho tôi một nhà kho đi. Phải. Hệ thống này sẽ cung cấp cho máy chủ một kho không gian. Ngoài chức năng này, các tính năng khác chưa được mở khóa. Mở khóa, các chức năng khác yêu cầu vật chủ sống đủ số ngày. Mở khóa chức năng hệ thống cần số ngày tồn tại. Có vẻ như thảm họa này sẽ kéo dài rất lâu. Mở một không gian tài nguyên. Tôi vui vẻ, không gian rộng như vậy có thể chứa được bao nhiêu thứ. Vấn đề không đủ chỗ đã được giải quyết. Bây giờ tất cả những gì bạn phải làm là tích trữ càng nhiều càng tốt. Thiếu tiền, còn phải tìm cách kiếm chút tiền. Sáng mai nói chuyện với bố mẹ đi. Thời tiết bão tuyết này đã qua rồi, thời tiết tiếp theo sẽ tiếp tục quang đãng. Bố, bây giờ trở lại ấm áp chỉ là tạm thời, 2 ngày nữa mới có thảm họa thực sự. Sợ bố không tin. Tôi lại thêm một câu, những gì con nói là thật, bố phải tin con. Lão đại quên đi, ha ha, sao lại không tin? Con là con trai ta là bố con. Ta không tin, con tin ai? Tôi đã nói chuyện với bố. Bây giờ chúng ta vẫn cần mua đồ. Đồng thời tôi cũng nói về nhà kho bí ẩn này, nhưng không nói. Cho nên chúng ta còn cần mua đồ. Bởi vì con cũng không biết thảm họa khi nào thì khó khăn sẽ kết thúc. Vấn đề lớn nhất bây giờ là không đủ tiền. Con trai ngốc, chúng ta có thể tìm ngân hàng. Tôi và lão bát lập tức lái xe đến ngân hàng. Tất nhiên, chúng tôi đến đây để vay tiền, không phải đến đây để cướp. Sau khi vay tiền, chúng tôi đi đến siêu thị. Chúng tôi sẵn sàng mua thêm một chút những gì bạn đã mua trước đó. Mua xong đồ, tìm một nơi không có ai, đặt những thực phẩm và vật tư này, ném hết vào kho hệ thống. Chỉ để lại một xe đồ dùng ở phía sau xe. Ông nội hỏi tại sao không đặt tất cả vào không gian, hỏi là xe đang đến. Thật kỳ lạ khi không kéo thứ gì đó. Trên đường về, tôi mở điện thoại, phát hiện trên mạng cũng bắt đầu ủng hộ người lương không điểm. Lần này phản ứng của cư dân mạng không dữ dội như tôi đã nói lần trước. Cũng có âm thanh, nhưng phần lớn vẫn không đồng ý. Tôi đã mở camera giám sát hàng ngày xem vợ cũ họ đang làm gì. Hắn đang cãi nhau với người tình. Giao hàng bên ngoài căn bản không ai nhận đơn hàng. Cái gì cũng không có. Tôi sẽ cho bạn tiền, bạn ra ngoài mua ít đồ về ăn. Nhìn tôi này. Vừa ra ngoài không được mua nước. Một người đàn ông lớn đi mua đồ bị sao vậy? Bạn còn muốn tôi đi ra ngoài mua sao? Tại sao lần nào cũng thích tôi? Tôi đã nói chuyện rồi. Tôi cố gắng hết sức để chất đói bên ngoài. Nhảy xuống từ đây sẽ không đi mua đồ đâu. Đổ lỗi cho bạn, nói lại đi. Rồi họ cãi nhau. Sau khi xem một lúc, tôi đã triển khai camera giám sát. Chẳng bao lâu nữa xe cũng về đến nhà rồi. Sau khi xuống xe, tôi và bố bận rộn chuyển đồ. Sau khi dỡ hàng, bố chịu trách nhiệm đậu xe, tôi chịu trách nhiệm chuyển vào nhà. Wow, nhiều đồ ăn quá. Mẹ, con muốn ăn. Gà con, nhà bạn có muốn bán những thứ này không? Để tôi xem kỹ hơn. Người đến sống cạnh nhà tôi, bà Vương bên cạnh. Chúng tôi gọi hắn là Vương gia.
Nhìn xem, tôi đã nói trước đây khi các bạn tích trữ đồ. Đừng mua cái này, tiếc sẽ dừng lại. Bạn thấy bạn không tin. Mua nhiều như vậy bây giờ không bán được nữa phải không? Tôi vừa định nói chuyện. Hắn lại mở miệng. Con trai tôi muốn ăn đồ ăn vặt của bạn. Nhà bạn có nhiều như vậy, cho con trai tôi ăn đi. Tôi chỉ muốn ăn chút gì thôi sao? Còn nói nhiều lời như vậy sao? Tôi mở mì gói trong tay ra. Lấy 2 thùng. Sao bạn lại nhỏ nhen thế? Nhiều hộp như vậy trực tiếp cho một hộp đi. Hàng xóm của chúng ta nhiều năm như vậy không biết xấu hổ. Thấy tôi không động đậy, hắn trực tiếp lên tay. Sao bạn lại nhỏ nhen thế? Nhiều hộp như vậy trực tiếp cho một hộp đi. Hàng xóm của chúng ta nhiều năm như vậy. Dì Vương, dì trực tiếp cướp không được rồi. Hơn nữa đây là tôi bỏ tiền ra mua. Tôi muốn cho thì cho. Bạn so sánh cái gì với một đứa trẻ? Tôn trọng người già yêu người trẻ hiểu không? Bạn nên để nó còn nhỏ. Tôi không phải bố nó. Tại sao lại để anh ta? Làm người thì đừng mặc cả từng cân. Đau khổ là phúc. Vậy tôi chúc bạn phúc như Đông Hải Thọ Bân Nam Hoa. Ha ha ha, ngay khi chúng ta không thể cãi nhau, một người cũng bay ra đâu. Ôi, đây không phải là Tiểu Vương sao? Tôi thấy có người bắt nạt con trai tôi, vô tình lại đây. Không làm tổn thương bạn phải không? Bạn xem ta ra tay cũng không có trọng lượng. Hoàn toàn cố ý. Tôi già rồi, sức khỏe yếu và bệnh tim. Đừng tranh cãi với tôi nữa. Và câu nói cũ là tốt. Đau khổ là phúc. Bạn nói có phải không? Bạn bắt nạt người khác. Con trai đưa hộp mì gói đó cho dì Vương. Để dì Vương của bạn về bổ sung đi. Về ăn mì gói đi. Bạn nhỏ không có lương tâm, mẹ không ăn gì cả. Đừng chạy. Gừng càng già càng cay. Bố, vẫn phải là bố. Đối phó với loại người này thì phải dùng phương pháp này. Này. Sau tập phim, chúng tôi chuyển đồ vào nhà. Đặt hầu hết thực phẩm trong kho vào một không gian. Chỉ còn lại 3 cái tủ đông đồ ăn không cho vào. Bận cả ngày. Mẹ tôi làm rất nhiều bánh bao vào buổi tối. Ăn xong rồi, tắm rồi đi ngủ sớm. Sáng hôm sau, tôi bị đánh thức bởi một tiếng động. Ra khỏi cửa thì thấy một số người thân trong phòng khách. Nói gì với bố mẹ? Chú ơi, nghe nói gần đây nhà chú trúng số rồi. Nghe hàng xóm nói, gần đây nhà bạn lại mua đủ loại đồ ăn. Lại là sửa nhà. Chú ơi, chú cũng biết trên đời cháu có người 8 tuổi, có 80 tuổi. Người nghèo đều không mở được nồi. Chú ơi, chú cho tôi mượn ít tiền nhé. Còn tôi thì ông tôi cho tôi mượn ít tiền. Tôi sẽ đi mua cho con trai tôi một quả bóng rổ, luyện tập 2 năm rưỡi rồi trả lại cho bạn. Đây là tôi xen vào. Anh họ, gần đây nhà tôi vì cải tạo nhà, trong tay cũng không nhiều lắm. Nếu không bạn thử mượn nhé. Vậy không được, những thứ đó mượn phải trả lại. Bạn cứ ở đó và gọi mẹ ạn cho tôi. Con trai, nhìn xem con trông như thế nào. Hình như đặt hàng. Được rồi, nếu vay tiền thì các bạn có thể về. Thực ra nhà tôi cũng không có tiền. Các bạn xem đây đều là tiền vay. Trên đó viết rõ thông tin vay tiền bằng màu đen trắng. Nhìn nửa ngày không có tiền, may mà chúng ta trở lạnh như vậy. Nhìn vào lưng họ. Bố mẹ anh ấy, thời tiết này có vấn đề. Tốt nhất các bạn nên tích trữ đồ ăn đề phòng. Nói dối, tôi thả rồi, có thể có chuyện gì? Xem ra gia đình họ thật điên rồ. Gần đây nghe nói tiểu tử tế côn này và Phú Thiện đã ly hôn. Chẳng lẽ gia đình họ suy nghĩ rồi? Trong lòng nghĩ vậy, trên miệng lại nói tốt gọi là ông nội. Nhìn bóng lưng họ rời đi, tôi thở dài. Tối mai sẽ thay đổi. Vẫn kịp. Hy vọng họ có thể nghe lời khuyên. Thời gian trôi nhanh, tối hôm sau, thời tiết thay đổi đột ngột. Sau đó tuyết rơi dày đặc. Cuối cùng mọi người đều có ý thức tích trữ hàng, đổ vào siêu thị đĩ như thế này. Lúc này tôi đang ở trong nhà ăn lẩu, xem phim, xem tuyết rơi bên ngoài nhà. Tôi mở mỏ vàng. Lúc này Phu Sơn và người tình đang ngồi trên ghế sofa bọc chăn. Trên bàn phòng khách còn sót lại mì gói. Đầy đủ rồi, bây giờ mọi người đang phong tỏa ngôi nhà. Chúng ta cũng nhanh đi siêu thị đi, nếu không đi muộn rồi, không còn gì cả. Khi hai người chuẩn bị lên đường, WeChat của tôi còn chuyển tin nhắn. Hóa ra là tài sản tương lai và đã nghỉ hưu của tôi. Có ai đó? Tất cả mọi người, có ai muốn mộc tử không? Chúng tôi chuẩn bị mua một ít mộc tử, trừ một cái trong nhóm cần. Sau đó chuyển 300 tệ tiền đặt cọc lợn. Lúc đó trong nhóm đều là 1,
Ngoài ra còn có phong bì màu đỏ chuyển tiền. Lúc này Phu Sơn cũng trừ 100 triệu, sau đó còn gửi một phong bì màu đỏ lớn. Nhất định phải giúp người khác mang thêm một chút nhé. Bởi vì người ta vừa tròn 18 tuổi. Gia đình chúng tôi nhàn rỗi không có việc gì nên đã đánh bài, chuẩn bị đấu về địa chủ. Anh Đao ở bên cạnh hào hứng chạy vòng quanh. Lò cháy rất mạnh, cả căn phòng đều ấm áp. Tấm nhựa mà bố đặt, thật sự đặt điều hòa không khí, một khi xé đều không chui vào được. Lúc này mẹ tôi lấy ra hướng dương nhận được, để tôi trực tiếp ăn hạt dưa. Bố tôi pha trà nóng, và tôi lấy máy tính bảng ra và bật nhạc lên. Lại nhầm rồi. Ok, chuẩn bị mọi thứ. Gia đình tôi bắt đầu đấu tranh với chủ nhà. Bảo chủ nhà, tôi đi bắt đầu rồi phải không? Ha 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 ha, tôi là địa chủ, tôi sẽ ra một cái ba trước. Không cần bạn đinh hai, một cái ba cũng không cần. Không mua nổi sao? Bạn muốn, bạn có ra không? 4 vòng tròn. Mẹ tôi, hắn trực tiếp nổ tung. Bạn không biết chơi bài, phải có khí chất, tinh khí, bạn hiểu không? Được rồi, bạn có khí chất, bạn đến, bạn đến, bạn đến, bạn không thể. Vua máy bay nổ. Không đủ tiền, bạn đến đây. Tứ quý 10 không phải là một con 4, bạn trực tiếp nổ tung đi. Mẹ ơi, không phải mẹ nói chơi bài phải có khí chất sao? Con 4 vừa rồi con 3 sao bạn không ra 4? Tôi muốn đánh thế nào cũng được. Bạn giỏi lắm. Con heo, tôi nổ hê hê. Không có gì nhiều, chỉ có nhiều bom. Này, đúng 4, không phải bạn. Cái này khí chất một đôi hai đơn nổ. Không cần 4 cái móc. Con trai, con làm gì thế? Gia đình chúng ta gấp 3 lần, hiểu không? Ba không đủ tiền mua, một con 3, tôi không biết 3 sao. Chỉ là không đủ khả năng, bạn xếp hàng cho tôi xem. Không phải bạn sao không ra đúng 3? Không phải muốn bạn đi sao? Cái này gọi là khí chất. Gia đình đắm chìm trong tiếng cười. Không có cảm giác bên ngoài là băng tuyết. Lúc này bên Phu Sơn vẫn đang dựa vào đồ ăn nhẹ đã mua trước đó để no bụng, chờ tài sản gửi hàng cho họ. Ngày hôm sau tôi bị đánh thức bởi tiếng rung của điện thoại di động. Mê mơ mở ra xem. Trước khi phát hiện ra đó là Phu Sơn trong nhóm phát điên lên. Người đàn ông nói mua hàng, nhưng không trả lời. Tôi vô tình mở ảnh đại diện của người đó, lập tức liền cười lên. Người này tên là Đại. Sau khi kết thúc, anh ta đang ngâm một lượng lớn vật tư kiểm soát tài sản, trở thành tiểu bá vương khi thiên tai xảy ra. Kiếp trước, Phu Sơn bảo tôi đến chỗ anh ta để xin ít thức ăn. Ai biết sau khi anh ta có một con cừu, tôi suýt bị bắt. Kiếp này, hắn có thể nghe lời, nhổ đồ của Phu Sơn ra. Ha ha, tắt điện thoại đi. Tôi kéo chăn lên, ngủ lại. Ngủ đến trưa. Tôi vừa định đi lấy một que kem để ăn, sau đó liền ngửi thấy một mùi thịt nồng nặc. Hóa ra là nồi lẩu bò cạp cừu do mẹ tôi nấu. Bò cạp cừu được hầm với hương thơm nước sốt đậm đà, mềm mại. Ngoài ra còn có các loại thịt cuộn. Sản phẩm đậu rau là món ăn phụ. Tôi nhúng nước sốt mè và nước sốt hoa tỏi tây ăn rất vui. Lúc này, tôi thấy môi mẹ tôi xoa vài cái, nhưng do dự không mở miệng. Mẹ, con muốn nói gì không? Mẹ tôi ngập ngừng một lát mới nói, mẹ ơi, mỗi lần nhớ lại những chuyện xảy ra trong kiếp trước, buồn quá không ngủ được. Lúc đó đau đớn như thế nào? Bố tôi cũng bỏ đũa xuống và mua một nồi rượu. Đổ lỗi cho bố mẹ vì đã không bảo vệ được con. Đời này chúng ta bồi thường gấp đôi cho con. Nhìn họ lo lắng cho tôi, tự trách mình. Tôi thầm thề đời này tôi sẽ chăm sóc tốt cho bố mẹ. Đồng thời, trong lòng tôi bị Phu Sơn căm ghét cũng lên đến đỉnh điểm. Ăn xong vừa vặn điện thoại di động chụp ảnh cừu, hình ảnh khi mới ra lò, nhìn tuyết ngoài cửa sổ. Tôi chỉnh sửa ảnh thành 9 ông vuông và gửi đến vòng kết nối bạn bè. Núi Kim tôi có thể nhìn thấy. Gửi xong tôi liền đăng video lên. Ha ha, chưa đầy 10 phút. Phu Sơn bật lên lời mời video. Tôi từ chối trả lời, rồi lại có điện thoại. Vừa mới trả lời là tiếng gầm chói tai. Bạn ở đâu? Tại sao bạn vẫn có thể ăn lẩu? Bạn đã bảo tôi đi rồi, bạn còn quan tâm tôi đi đâu nữa? Bạn về quê rồi. Bạn về nhà bố mẹ rồi đúng không? Tôi đã chụp ảnh một góc nhà sau khi sửa xong, gửi cho cô ấy. Bạn nghĩ đây là nhà tôi? Phu Sơn im lặng. Tôi vừa đưa cô ấy đến đây 2 tháng trước. Trang trí mới như vậy, thật sự không giống như tòa nhà đất nhỏ ở nông thôn kia. Rồi tôi nghe thấy cô ta hạ giọng.
Tôi sai rồi. Tôi đề nghị ly hôn với bạn cũng là nhất thời mất đầu. Bây giờ tôi hối hận. Cho tôi biết bạn đang ở đâu. Tôi đi tìm bạn được không? Vợ bạn đói quá. Ở nhà vừa đói vừa lạnh. Không có bạn thì không được. Bạn có muốn tôi chết đói không? Thay đổi khuôn mặt quá nhanh, làm tôi không nhịn được cười. Phu Sơn, bạn thật xấu hổ. Bên cạnh bạn không phải có người tình của bạn sao? Bạn bảo hắn làm đồ ăn cho bạn đi. Đừng hiểu lầm nhé. Tôi và anh ấy chỉ là bạn. Con chó còn không tin những gì bạn nói. Đúng không Đao ca? Phu Sơn, tôi khuyên bạn nên tự lo cho mình. Phản ánh tốt. Cúp điện thoại đi. Mở camera giám sát. Tôi thấy Phu Sơn đá vào người tình bên cạnh. Bạn là một người đàn ông lớn không có ích gì cả. Mau đi tìm xem trong nhà có gì ăn không. Rồi tôi thấy họ lục lọi khắp nơi. Nhưng đồ ăn vặt của họ dường như đã hết rồi. Chỉ còn lại những đống túi rác. Cuối cùng chỉ có thể đổ nước vào bụng. Uống đi. Đến lúc đó nước tinh khiết đều hết rồi. Bạn biết bây giờ các bạn có bao nhiêu tiền mà. Lúc này Phu Sơn đột nhiên trộm vào phòng của người tình. Từng có tiền bên tai hắn. Em bé như vậy không tốt sao? Có gì không tốt đâu. Tôi sắp chết đói rồi. Tôi không chịu nổi nữa. Nếu bạn yêu tôi thì đi cùng. Sau đó hai người lén lút ra ngoài. Nếu bạn yêu tôi, bạn sẽ đi cùng tôi. Sau đó hai người lén lút ra ngoài. Người tình lén lút đi về phía một gia đình, quan sát gần đó. Sau khi xác nhận không có ai, vẫy tay với Phu Sơn. Bạn đã chọn cái này chưa? Nhà anh ấy thôi. Rất nhiều túi đồ ăn nhẹ trước cửa nhà anh ta. Chắc chắn là nhiều. Em yêu, bạn chờ một chút nhé. Tôi đến để cậy khóa. Và cái bàn bị khóa. Người dân bên trong đang xem điện. Đây là... con mẹ nó. Họ trực tiếp gọi người ta nằm lấy. Này tiểu mập mạp trong nhà ăn là thật độ. Mẹ tôi đã đói mấy ngày rồi. Nhanh chóng đi tìm thêm một cái nữa đừng để lại. Ok nói xong liền tiếp tục đi xào ăn. Nhà. Hắn không cần nhìn nhà tôi. 1-2 tiếng nữa. Họ xuất hiện trên màn hình giám sát. Đi khóa cửa lại đi. Đây là những gì tôi nhận thấy. Họ đang cầm mấy túi đồ lớn. Mở ra bên trong là một túi đang chờ đồ ăn nhẹ. Bên trong quá đói. Họ lén nhìn kỹ. Họ đều bị thương, miệng còn có máu. Hình như là đi cướp. Xem ra tôi đi rồi. Một số tình tiết trong kiếp trước cũng đã thay đổi. Kiếp trước lúc này không có gì ăn. Lựa chọn của họ là ăn thịt chúng ta. Nhớ lại lúc đó cảm giác vẫn sẽ chóng mặt. Đột nhiên Uy Chất điên cuồng bật lên tin nhắn. Đồ súc vật. Lão tử ở nhà xem phim kinh dị đây. Hai người trực tiếp xông vào nhà tôi, trực tiếp trói lại cho tôi. Còn cướp đồ ăn của lão tử. Làm sao tôi có thể sống được? Mất hết lương tâm. Tôi đang nghĩ. Hai người xông vào. Không nói hai lời trực tiếp trói tôi. Buộc thì trói, bạn để tôi nâng quần lên. Em trai thứ hai bị đóng băng, chờ tôi cũng bị cướp. Từng tin nhắn chửi thề. Tất cả đều do người bị cướp gửi, nhưng không ai công nhận. Tôi thở dài. Đây chắc chắn là một lời nhắc nhở. Con quỷ trong lòng mọi người. Khi đói và lạnh, không mua được hàng, không nhìn thấy tương lai, trong trường hợp có thể ẩn một đường bất cứ lúc nào. Nhân nghĩa đạo đức trở thành thứ không cần thiết nhất. Có người mở đầu, những người khác không bao giờ đến trước mặt nữa. Tuyết rơi nhiều ngày liền. Tuyết đã đến càng nhiều càng tốt. Nhiệt độ cũng giảm xuống âm 20 độ. Mặc dù có những món ăn ngon của mẹ để chữa bệnh, nhưng thời gian cũng trở nên dài trong sự chờ đợi khô khan. Ngay lúc này, tiếng gõ cửa phá vỡ cơn mưa vốn có của nhân gian. Mở cửa ra. Là tác phẩm điêu khắc tốt của tôi. Đàn ông không phải người khác, là làng thái tử của chúng tôi. Nhặt một cái. Ở nhà ấm quá. Không tệ. Thị trường đó. Bạn đến nhà tôi có việc gì không? Đây là gà con sao? Lớn thế này rồi. Lần trước gặp bạn mới đến chỗ tôi. Tôi đến đây cũng không có gì khác. Chỉ đến để hấp một ít thức ăn. Tiết đang đến. Trong làng không có đồ ăn. Mọi người sắp hết thức ăn rồi. Vì vậy, tôi đã đếm. Mọi người giao hết đồ ăn trong nhà cho nhà tôi. Tôi là trưởng làng. Tôi sẽ thống nhất phối hợp cho mọi người. Điều này sẽ đảm bảo mọi người đều có thể sống sót. Tôi hiểu tình cảnh của mọi người. Nhưng lương thực này là do nhà tôi vất vả kiếm được. Tôi không thể dễ dàng giao nộp. Ngoài ra, có lẽ lương thực của nhà tôi chỉ đủ cho gia đình tôi. Làm người, phải hào phóng một chút. Lúc này chúng ta nên đoàn kết. Cùng nhau vượt qua khó khăn mới đúng không? Và chắc chắn nhà bạn có thức ăn. Trước khi tuyết rơi, chúng tôi đều thấy nhà bạn tích trữ rất nhiều đồ ăn. Không đúng, nhà ở nông thôn đều nên tích trữ rất nhiều lương thực.
và tuyết đã ngừng rơi trong 2 ngày. Tôi thấy mọi người đang thu hoạch. Cho dù mỗi ngày ăn cơm, cũng sẽ không ăn xong nhanh như vậy đâu, dù sao tuyết cũng mới tuần sau. Bố tôi nói rất hay, thực phẩm này của thật sẽ không bị ăn hết nhanh như vậy. Lúc này trưởng thôn thần sắc do dự, tránh xa miệng tôi ra. Thực phẩm, bán rồi. Mê mông, thực phẩm. Bán cái đó mấy ngày trước đến thành phố của tôi. Họ thu hoạch tóc dài với giá gấp 10 lần. Tóc dài. Họ thu hoạch lương thực với giá gấp 10 lần. Dân làng liền nhanh chóng thu hết đồ đạc trên cánh đồng, sau đó bán. Chúng tôi nghĩ đó chỉ là một trận tuyết rơi bình thường, bán lương thực trong nhà cùng nhau. Tôi không biết phải nói gì, ngàn lời vạn lời hội thành một câu. Sau đó tôi nói, trưởng nhóm à, thành thật mà nói, nhà tôi cũng không có lương thực. Những người nói nhà tôi có lương thực đều là tin đồn. Lúc này tuyết không phải đã ngừng rồi sao? Chúng tôi đã bán hết đồ. Muốn dừng? Ai từng nghĩ tuyết lại tới? Bố tôi nhìn tôi nói dối mà không đỏ mặt. Tôi giơ ngón tay cái lên. Theo kinh nghiệm nhiều năm của tôi, con quỷ nhỏ này hẳn là đang nói dối tôi. Làm ơn, tôi có rất nhiều, được không? Tôi đã ở thôn Thái từ nhiều năm như vậy. Chủ đề là một bài hát xảo quyệt, được không? Muốn lừa tôi cũng không có. Nhìn ánh mắt nghi ngờ của hắn, tôi lại nói không tin, bạn đến xem. Tôi dẫn hắn đến nhà kho. Vài ngày trước, sau khi xem camera an ninh của Phu Sơn, tôi lập tức bỏ thức ăn dự trữ ở nhà vào không gian. Không sợ kẻ trộm, sợ kẻ trộm nhớ. Tôi chuẩn bị đóng gói hết vào, nhưng bố tôi lại để lại một ít. Bạn xem chỉ có cái này thôi, nhà riêng của chúng ta cũng khó. Thật sự là không cho được. Không đúng, nhà anh ta không thể chỉ có thế. Chúng tôi chỉ thấy vào, không thấy đâu. Chẳng lẽ nhà hắn còn có gì nữa sao? Mê mông, nhà bạn chỉ có thế. Tưởng thôi. Có bao nhiêu? Vì bạn không đủ tiền mua, vậy đến lúc đó phối hợp sẽ không có phần của nhà bạn nữa. Điều này không làm bạn lo lắng nữa. Nhìn họ bình tĩnh thế này, chắc là giấu thức ăn. Chắc là còn nhiều lắm, chúng ta phải tìm cách để họ giao nó. Vấn đề này phải bàn từ lâu. Nói xong hắn nhấc chân liền đi ra ngoài. Sau khi trưởng làng đi, bố tôi nói một cách có ý nghĩa. Bố có linh cảm. Hắn nhất định nhìn ra cái gì đó. Sau này cửa ra vào và cửa sổ trong nhà phải đóng lại. Có người gõ cửa, chúng ta cũng cố gắng đừng mở. Ngày hôm sau nhiệt độ giảm mạnh, nhiệt độ cũng lên đến âm 5-10 độ. Cho dù lò cháy mạnh hơn nữa, trong phòng cũng có hơi lạnh. Không ấm được. Chúng tôi chỉ có thể mở chăn điện, quần áo nhà giày trong đồ lót giữ nhiệt. Uống trà nóng mọi lúc mọi nơi, không khó như vậy đâu. Rồi một tin xấu khác lại đến. Mất điện và mạng bị tê liệt. Chúng ta hoàn toàn bị cô lập với thế giới. Càng không ngờ tới là lắp đặt tấm năng lượng mặt trời không có nhiều tác dụng. Bởi vì ngay cả khi nhiệt độ của bảng phát điện lớn hơn nữa cũng bị tuyết nhấn chìm một nửa. Thêm vào đó trời nhiều mây không thấy mặt trời, ánh sáng mặt trời thu được rất nhỏ. May mắn bố tôi đã có 5 pin dự trữ lớn và hơn 10 sạc dung lượng lớn mà tôi đã sạc, không đến mức rơi vào rắc rối ngay lập tức. Lò sưởi hạt không còn điện. Vốn tưởng qua buổi tối một nhà 3 người ngủ một phòng có thể ấm hơn, nhưng sàn nhà quá lạnh, không thể nằm được. Thêm vào đó, bố tôi ngáy to quá. Thôi đi. Những ngày lạnh giá khiến bản chất gia đình không quá cao. Bài bạc bây giờ không ai muốn chơi nữa. Lúc đó tôi nhìn thấy bố tôi với 2 thứ đầy bụi. Đề nghị xem radio. Một là kính thiên văn. Đài phát thanh gỡ lỗi nửa ngày cuối cùng cũng nhận được tín hiệu. Xin mọi người đừng lo lắng, đừng hoảng sợ, đừng từ bỏ hy vọng. Nhất định phải tích cực tự cứu mình. Ngoài ra, vấn đề mạch điện đang được sửa chữa tích cực. Vật tư cũng đang được phân phối dần dần. Với âm thanh bên ngoài, trái tim của chúng tôi dần dần rơi vào thực tế. Cuộc sống cũng không khó khăn như vậy nữa. Mẹ tôi làm thịt nướng chua cay. Tôi vừa đọc truyện tranh vừa nhai. Nhai xong thì cắn một miếng. Túi đậu mì gạo nếp vừa ra khỏi nồi ăn đi. Dính và ngọt ngào. Cảm giác này thật sự là... Nhìn mệt mỏi. Lấy kính thiên văn ra và nhìn ra ngoài cửa sổ. Mặc dù vẫn là một mảnh màu trắng, không có gì thay đổi. Nhưng mỗi lần xem, trái tim dường như cũng bay ra ngoài. Không ngờ, cuộc sống yên bình bị phá vỡ trong một đêm. 2 giờ sáng là lúc ngủ say. Lúc này 2 đến đêm khuya đang lén lút phòng dịch vụ. Đại ca, nhanh lên, xin lỗi vì đã đè chúng bạn. Hạ giọng đi, đừng đánh thức họ. Nói xem bạn đây là kiểu gì. Đây không phải là lần đầu tiên đến trộm đồ sao?
Mang theo cái này có cảm giác trải nghiệm hơn không? Nói chuyện thế nào? Đừng nói dối, được chứ? Chúng ta đến để tìm hiểu xem nhà anh ta giấu đồ ăn ở đâu. Sao lại gọi là trộm? Nói đi, tại sao chúng ta lại giúp ông già? Hắn rõ ràng là trưởng làng. Bí mật là ông chủ làng Thái Tư. Người ta gọi là Ngọc Mì Thái Húc Vương. Chúng ta giúp hắn làm việc, một là không đủ hảo cảm, thứ hai là chúng ta có thể thuận tay đặt hàng đồ tốt. Nhà chúng ta chỉ có 3 người, 2 trong số đó chưa có sức chiến đấu. Đây không phải là cầm súng trong tay, ha ha, hay là đại ca thông minh, không giống tôi. Ôi, bạn vẫn chưa trả lại mà. Nghiêm túc đấy. Bên kia bạn có chỗ nào có thể vào không? Không có, cửa sổ bên này của tôi khóa hết rồi. Hơn nữa cửa sổ kia hình như còn sửa lại rồi. Cứng quá. Cửa sổ vỡ cũng không được. Tiếng động quá lớn sẽ đánh thức họ. Đây là cửa sổ cuối cùng. Thật sự không được thì quay lại tìm một người biết mở khóa. Đại ca mở rồi. Không tệ. Tối nay thêm chân gà cho bạn. Được rồi. Đừng đói nữa. Nói cái gì thế này? Chết cóng rồi, chẳng lẽ ngày tận thế là của tôi? Chúng ta thật sự vào rồi. Nhà anh ấy ấm áp. Suýt. Đi tìm đi. Nói xong hai người liền lén lút ra ngoài sờ đi. Bên trái tôi, bên phải bạn. Chúng ta chia ra. Tìm thấy tầng hầm, chúng ta gặp nhau trong nhà vệ sinh. À, thoải mái rồi. Trong khi đó, phía bên kia, phòng lưu trữ, xác suất ẩn trong đó rất cao. Không phải chỗ lớn như vậy là để chỗ này ăn sao? Và nó không giống như có một căn hầm. Kẻ lừa đảo cũ này. Quên đi, tìm một cái túi để mang tất cả thức ăn này đi. Lúc này một vật quen thuộc lăn đến chân hắn. Này, đây là sao? Chụp lên còn vang lên. Mẹ kiếp. Tôi bị hạ bởi tiếng động bất ngờ. Lúc này bên ngoài truyền đến toàn bộ tiếng lục soát. Tôi nhận ra rằng ở nhà có thể thuận tiện. Ngủ rồi, ai cũng xông vào nhà. Tôi không làm gì cả. Nhanh chóng ra khỏi cửa phòng ngủ. Đến phòng khách thì thấy một người đang xào đồ. Tôi hét lên. Hắn có vẻ bị giật mình. Quay lại nhìn tôi. Dường như phát hiện chỉ có một mình tôi. Hắn cười khinh miệt không cười. Xem hắn xem thường tôi cũng không dùng ở đâu. Trực tiếp ném ra đồng hồ dao cắt sử dụng cắn. Đừng lại đây. Tôi biết võ công. Nói xong liền xông lên. Đừng nghĩ đến đánh nhau. Đánh thức bố mẹ tôi. Tôi đã nói tình hình đơn giản với bố mẹ tôi. Bố tôi là một người nóng tính. Không nói hai lời liền xông lên. Đây là cây xương rồng. Lốc xoáy phá hủy bãi đỗ xe. Bố ơi, nó có mạnh không? Bố của con là Á quân giải vô địch làng Thái Tư. Lỗi. Đã bao nhiêu năm rồi? Này, khi chúng ta nói chuyện. Tên trộm đột nhiên nhảy dựng lên, xả thẳng vào nhà vệ sinh. Tốc độ nhanh đến mức chúng tôi không kịp phản ứng. Đèn cũ, bạn chờ nhé, tôi nhất định sẽ quay lại. Bạn đâu? Nhanh lên, nói xong hắn liền nhảy xuống. Sau đó lấy ra một cái gì đó. Thứ ba vẫn là bạn đáng tin cậy. Tôi không lên xe, tôi không lên xe, tôi không lên xe. Bởi vì không biết họ có chuyện gì không. Cho nên không đuổi theo. Sau một thời gian không có động tĩnh gì, tôi và bố tôi đi tìm chỗ họ vào. Chúng tôi phát hiện là cửa sổ nhà vệ sinh quên khóa rồi, để họ lẻn vào. Bởi vì vải nhựa trong nhà không đủ. Vậy chúng ta hãy khóa cửa sổ lại. Sau đó, bố tôi lấy bảng gỗ và niêm phong cửa sổ, ngăn gió lạnh thổi vào. Trở lại phòng ngủ. Tìm thấy mẹ tôi đang kiểm tra xem anh Đao có bị thương không. Mẹ, anh Đao có bị thương không? Ngoại trừ khóe miệng bị rách một chút ra, mọi nơi khác đều ổn. Tôi nhìn anh Đao, trông nó không hề đau đớn, và thè lưỡi và cười tề tết, một mặt tự hào. Tôi không thể nhịn được.
chạm vào đầu chó, cho nó một miếng thịt khô. Tối nay cũng được rồi, anh Đao, nó được việc thật. Ha ha, ngày mai làm cho bạn một bữa ăn ngon để thưởng cho bạn. Đêm nay chúng tôi không ngủ nhiều. Một đêm trên ghế sofa, trời vừa mơ hồ, mẹ tôi liền đứng dậy nấu súp xương lớn cho anh Đao, bổ sung cho nó. Tôi và bố tôi dùng kính thiên văn, cẩn thận quan sát đường đi của bọn cướp và hướng. Hai tên trộm này hẳn là đến từ bên kia. Lên tầng 2 rồi, họ có thể dễ dàng leo lên đây. Cửa sổ này không có khóa. Họ đã vào. Bố, tôi cảm thấy hai tên trộm này và trưởng thôn không thể thoát ra được. Trước hết, họ vào mà không lấy gì cả. Ngược lại cảm giác có mục đích đang tìm cái gì, mà vẫn là ở trưởng thôn. Điều gì xảy ra sau khi người chơi đến? Tất cả chuyện này không thể trùng hợp như vậy được. Nhưng cũng không sao, cho dù tìm họ cũng không tìm được gì. Mặc dù vậy, chúng ta cũng phải làm tốt các biện pháp bảo vệ. Bố tôi cau mày nửa ngày, sau đó đột nhiên nghĩ đến cái gì, chạy thẳng về phía nhà kho. Sau đó nhìn thấy, bố tôi tìm thấy hơn 30 con chuột lớn trong kho. Cái này vốn dùng cho vườn cây ăn quả. Bố tôi sợ ông ấy quá mạnh để bắt người. Không có ích gì đâu. Bố tôi đặt chúng quanh nhà. Bố ơi, bố có chắc là có thể kẹp được không? Miễn là độ dày của tuyết không vượt quá chiều cao của một người, luôn có thể dẫm lên. Nếu vượt quá cũng không sao, lấy ra rồi đặt lại là được. Này, tôi xem lần này họ có dám quay lại không? Để xong chúng tôi sẽ đi nấu súp xương cho mẹ tôi. Ngay lúc này, một tin tốt cuối cùng cũng đến. Ở nhà tôi, khi chúng tôi đang say sưa với món ngon của món súp thổ hào, đèn trong nhà bỗng nhiên nhấp nháy, rồi cả căn phòng được thắp sáng. Điện đến rồi, bố tôi phản ứng nhanh nhất. Nói thẳng với chúng tôi, lấy hết pin và kho báu sạc ra để sạc. Nói xong cả nhà chúng tôi lập tức hành động. Sau một thời gian, tất cả các thiết bị sạc đã được kết nối. Xem thiết bị sạc đầy lại, tôi không khỏi cảm thán về sức mạnh của lưới điện quốc gia. Tôi nhấn nút mở của điện thoại. Mỹ có táo, Trung Quốc có dứa. Màn hình điện thoại dừa sáng lên. Hiển thị màn hình quen thuộc. Đã kiểm tra mạng, phát hiện mạng cũng đã được khôi phục. Trong thời gian mất điện, video giám sát có được ghi lại không? Hóa ra là camera giám sát có pin vẫn đang quay video và tự động lưu trữ. Khi mạng được khôi phục, lại bắt đầu truyền đến bên tôi. Tôi mở truyền video mạng và nhảy xem. Quả nhiên phát hiện một vở kịch hay. Chỉ vài ngày trước, có lẽ thức ăn này lại hết rồi. Phu Sơn và người tình đã có một cuộc cãi vã lớn và động tay. Nhưng tôi biết Phu Sơn giỏi hơn, bởi vì tôi cũng đã từng nghe nói một là thật. Tôi chán ngấy những ngày như thế này. Đồ rác rưởi, tại sao tôi lại thích bạn? Mấy ngày nay bạn ăn đều là tôi cướp được. Bạn có tư cách gì mà nói tôi? Hơn nữa rõ ràng là thức ăn tôi cướp được. Bạn ăn còn nhiều hơn lão tử. Không ngại nói tôi rác rưởi, tôi không nói bạn. Bạn không ngại nói bí mật của tôi trước. Chia tay. Bạn thật sự nghĩ tôi không biết bạn đã kết nối với lão Vương số 438. Tại sao lại nóng lòng muốn đá tôi ra như vậy? Muốn đi tìm anh ta? Đúng vậy, bây giờ mọi người đều để chúng tôi đi rồi. Không lấy được đồ thì giá trị của tôi đã mất rồi. Ha ha, Phu Sơn nghe xong rất xấu hổ trở nên tức giận, lại cùng người tình đánh nhau. Rồi ra ngoài. Tôi mở camera giám sát, muốn xem tình hình hiện tại của họ như thế nào. Bởi vì một thời gian trước mất điện, người tình bên kia điều hòa cũng thành đồ trang trí. Nằm trên giường. Trên đó được bao phủ bởi nhiều lớp quần áo, ngay cả nửa tay áo của mùa hè cũng được đặt trên đó. Như một cơn gió nhân tạo. Lâu nay là động vật. Ngay khi tôi nghĩ anh ta rút nó ra, hắn lại chậm rãi đưa một bàn tay ra, tìm kiếm điều khiển từ xa điều hòa và sạc điện thoại. Nhìn thấy cảnh này, tôi không thể không bị lạc. Hắn còn chưa chết, tôi không thể không tự hỏi làm thế nào anh ta sống sót. Ngay lúc này, hắn nhét một miếng vào miệng, khe cắm màu trắng, nhìn kỹ hơn là lụa bên trong chăn lụa. Hắn dựa vào lụa sống đến bây giờ, nhưng hãy nhìn cách anh ấy chết. Không xa đâu. Nhớ lại những gì họ đã làm với tôi trong kiếp trước, một ý nghĩ chợt lóe lên trong đầu tôi. Tôi gọi điện video cho người tình. Hắn từ chối một lần, tôi sẽ gọi lại. Tôi cứ gọi như thế này. Cuối cùng anh ấy cũng nghe. Điện thoại video được kết nối, anh ấy nhìn thấy tôi đỏ bừng mặt. Này, xem bạn như vậy thời gian này trôi qua không tốt. Nếu bạn đến đây để cưới tôi, thì tôi sẽ cúp máy.
Này, tôi nghĩ bạn không thể chịu đựng được lâu như vậy nữa. Nhìn bạn xem, tôi đã nói rồi, Phu Sơn không phải là người tốt. Bạn xem, hắn không những phản bội giờ lại bỏ rơi bạn. Bây giờ bạn đang ở đây và Phu Sơn đang ở ngoài đó. Hãy nghĩ về điều đó, bạn và cô ấy là tất cả những gì bạn phải dựa vào cái gì mà để hắn chiếm hết. Cô ta trúng số, một cát cũng không cho bạn. Bây giờ bạn xác chết và cô ấy đang hạnh phúc. Bạn có sẵn lòng không? Và tôi nhìn thấy đôi mắt anh ấy sáng như gấu. Bầu trời đấy sao? Sau đó tôi cúp video. Hãy để những kẻ xấu xa này tra tấn lẫn nhau. Tiền là cái chết thảm hại của tôi, người tình cũng không thể trốn tránh tội lỗi. Hắn không chỉ cướp quần áo của tôi, liên hiệp với Phu Sơn đánh mắng tôi, không cho tôi ăn. Từ lúc tiết dày đến mỏng, cùng với Phu Sơn bắt tôi ra ngoài tìm kiếm nông thôn. Thậm chí phải bỏ đi, sau đó thấp khớp không bệnh. Cũng là hắn chủ động chọn lựa. Đời này tôi há có thể để hắn tự do tự tại sao? Tôi lại điều chỉnh đến camera giám sát, người tình chui ra khỏi phòng quần áo. Điên cuồng đập vào vũ khí xung quanh, từ phòng ngủ đến phòng khách. Sức lực nhanh chóng cạn kiệt. Anh ta ngã xuống ghế sofa. Lúc này anh ta lấy điện thoại di động ra gọi điện thoại, không có gì bất ngờ. Gọi một lần bị tắt máy một lần, rồi tôi thấy hắn cầm vũ khí, ra ngoài hung hăng. Sớm thôi. Hắn quay lại với một người khác. Hắn kéo mạnh Phu Sơn, kéo hắn vào nhà, ném cửa. Bắt đầu tiến lên bắt đầu mắng. Phu Sơn mạnh mẽ trước đây, bây giờ hoàn toàn bị người tình áp chế. Tôi nhìn Phu Sơn, mấy ngày không thấy, cô ấy tốt hơn nhiều so với trước đây. Người tình dường như cũng nhìn thấy hắn sống tốt. Ngay lập tức hét lên. Đồ vô ơn. Lão tử trước đây ăn ngon uống ngon nuôi bạn. Bạn ra ngoài hưởng phúc, thật sự dám bỏ rơi tôi. Chỉ muốn sống một mình. Bạn có nghĩ về tôi không? Phu Sơn từng bị mắng như vậy khi nào? Tức giận. Sao bản thân bạn không có bản lĩnh? Nghĩ rằng tôi sẽ chết đói với bạn. Đừng nghĩ mình quá quan trọng. Lão nương muốn đá bạn bất cứ lúc nào thì đá bạn. Nói xong người tình liền khóc lên. Hai người đánh nhau. Người tình ra chiêu ác độc. Nhưng vì lâu rồi không ăn được thức ăn, có thể nhanh chóng bị ép bởi Phu Sơn. Người tình là người rất kiên trì. Tay liền không ngừng mò mẫm. Những thứ xung quanh có thể đánh trả. Rồi hắn chạm vào cái rìu. Đó là rút rìu của tôi. Ném nó vào đầu Phu Sơn. Ngay sau đó là Phu Sơn rơi xuống đất. Người tình đứng dậy lắc lắc vài cái, cho đến khi hoàn toàn không có động tác. Rồi anh ta lộ vẻ phấn khích, giống như những người đói khát. Biểu cảm khi nhìn thấy thức ăn. Hình ảnh phía sau chắc hẳn mọi người cũng có thể đoán được. Nhìn Phu Sơn bất động trên mặt đất. Tôi có vui không? Hình như cũng không. Buồn không? Hình như cũng không. Có thể không phải tự mình báo thù, cho nên. Nhưng tôi rất cảm ơn Chúa, có thể cho tôi một cơ hội tái sinh, để tôi báo thù, cũng để tôi có thể ở bên gia đình. Thu lại tâm trạng và ra khỏi phòng ngủ. Vừa kịp ăn cơm, tôi đã nói với bố mẹ tôi tin tốt này. Bố tôi cũng không nói chuyện, cười. Tôi đứng dậy đi tìm rượu ngon mà mình giấu kín. Gia đình tôi nâng ly rượu thơm. Danh tiếng tốt. Kỷ niệm bản thân hoàn toàn trở thành sự thật. Kỷ niệm sự đoàn tụ thực sự của cả gia đình. Phu Sơn chết. Tôi chưa bao giờ mở camera giám sát nữa. Giống như từ cuộc sống của tôi hoàn toàn xóa sạch một thế giới. Từ đó tôi bắt đầu tập trung vào hướng đi của thảm họa này. Đã hơn 1 tháng kể từ khi thiên tai bắt đầu. Trận bão tuyết này không có xu hướng giảm bớt. Có vô số người chết đói và chết cóng ở khắp mọi nơi. Nhưng chính phủ đã thả vật tư và thực phẩm, sửa chữa đường dây tích cực. Cho dù không biết tai nạn này có kết thúc hay không, chính phủ chưa bao giờ từ bỏ một tia hy vọng nào, không bỏ cuộc. Trong những ngày mất kết nối thường xuyên, chúng tôi dựa vào đài phát thanh trên đài phát thanh, nâng cao tinh thần, ngày này qua ngày khác. Phía sau cũng có người đến nhà tôi dẫm qua một chút, không có gì. Một số còn bị thương bởi cái bẫy trước đó. Sau đó, không ai gọi cho nhà tôi nữa. Cứ như vậy, thời gian trôi qua gần 1 năm. Nhiệt độ bên ngoài hơn 1 tháng trước, nó đạt âm 70 độ. Tuyết đã bao phủ ngôi nhà. Cũng may là nhà đã được bố sửa lại, cho nên không đến. Mỗi khi tuyết phủ quá sâu, chúng tôi sẽ dọn dẹp, không để nó che hoàn toàn. Rồi gió tuyết rơi vào một đêm bình thường, lặng lẽ dừng lại. Ban đầu, mọi người sợ rằng đó chỉ là một khoảng rừng nhỏ. Nhưng mặt trời bắt đầu lộ mặt, tẩy đi từng đợt tuyết, loại bỏ thảm họa như ác mộng này. Thảm họa này đã lấy đi rất nhiều người. Dựa vào nguồn cung cấp hàng ngày của chính phủ và các luật khác, vẫn còn rất nhiều người sống sót.
Bố tôi và tôi được trang bị đầy đủ, bắt đầu hành trình tuyết tàn và đăng ký làm tình nguyện viên. Chờ cho đến khi xã hội từ từ trở lại bình thường, cuộc sống của người dân cũng trở lại bình thường. Tôi về nhà cũ. Trải qua thảm họa, bên trong khu phố bị trầm cảm rất nhiều. Bước vào phòng là thấy một đống hỗn độn khắp nơi. Trên mặt đất có một bộ xương khô héo. Người tình. Tôi cẩn thận tìm được giấy tờ của Phu Sơn, sau đó đến chính phủ đã mở cửa. Còn tiện tay giao cho cảnh sát một bản sao video giám sát. Đó là điểm của người nổi tiếng mặt trắng nhỏ. Cuối cùng tôi đến cục dân sự. Hủy đơn ly hôn với giấy chứng tử. Thừa kế hợp lý và hợp pháp của Phu Sơn. Còn lại hơn 70 triệu tiền thưởng. Trả hết tiền vay, xử lý mọi thứ xong, tôi lại về với bố mẹ. Họ cười nói, chào mừng về nhà.